Thông điệp của Tổng Thư ký Liên Hiệp Quốc Ban Ki-moon gửi Ban tổ chức Đại lễ Vesak 2014 tại Việt Nam. List sekretarza generalnego ONZ Ban Ki-moon wysłany Komitetowi Organizacji Uroczystości Vesak 2014 w Wietnamie. Đây thật là một niềm vui lớn lao khi được chào đón tất cả mọi người đến đây cùng nhau kỷ niệm Đại lễ Phật đản, ngày đánh dấu sự ra đời, thành đạo, thuyết pháp, giáo hóa độ sanh cho đến nhập niết bàn của Đức Phật. Vào ngày này, hàng triệu người trên thế giới, Phật tử cũng như không Phật tử lại dành thời gian để suy ngẫm về cuộc đời và những giáo pháp của Đức Phật, đồng thời để nhận được những giáo huấn từ Ngài. To naprawdę wielka radość powitać wszystkich tutaj obecnych, aby świętować rocznicę narodzin Buddy, Vesak. Ten dzień zapoczątkował istnienie, nauczanie aż do oswięcenia. W tym dniu miliony ludzi na całym świecie, buddyści, a także niebuddyści, poświęcają czas na refleksję nad życiem i nauką Buddy, jednocześnie na zrozumienie jego nauczania. Tôi đặc biệt hoan nghênh chủ đề của Đại lễ Phật đản năm nay tại Việt Nam, cũng như mong muốn của Việt Nam trong việc khám phá áp dụng những quan điểm Phật giáo nhằm đạt được các mục tiêu phát triển thiên niên kỷ. Bởi vì những lời dạy của Đức Phật có giá trị vĩnh cửu, cho nên đến thời đại ngày nay các quan điểm Phật giáo vẫn có giá trị trong việc thúc đẩy những nỗ lực đạt được các mục tiêu phát triển thiên niên kỷ và hướng thế giới tới một tương lai phát triển bền vững hơn và công bằng hơn. Szczególnie cieszy mnie cel obchodzenia Vesak w tym roku w Wietnamie, a także pragnienie Wietnamu do zastosowań idei buddyjskich w celu osiągnięcia dobroci i pokoju na ziemi, ponieważ idea Buddy jest ponadczasowa i poglądy buddyjskie wciąż aktualne, wartościowe i służą do zbudowania świata stabilniejszego i bardziej sprawiedliwego. Đại lễ Phật đản năm nay rơi vào thời điểm mà chúng ta vẫn còn đang thương tiếc những nạn nhân của siêu bão Hải Yến, một trong những cơn bão nhiệt đới mạnh nhất từng được ghi lại đã tàn phá nhiều vùng tại khu vực Đông Nam Á. Tôi thấy bản thân mình vẫn còn những dư âm đau buồn đó và muốn nhân cơ hội này bày tỏ sự đoàn kết của Liên Hợp Quốc trong việc tiếp nhận giúp đỡ những người dân tại khu vực bị ảnh hưởng khôi phục hậu quả do thiên tai gây ra. Uroczystość Vesak w tym roku przypada w czasie, gdy my wciąż opakujemy ofiary huragan Haiyan, jednego z najsilniejszych huraganów istniejących w historii ludzkości, który zniszczył wiele obszarów południowo-wschodniej Azji. We mnie odbyło się jeszcze echo smutku i cierpienia i chciałbym skorzystać z tej okazji, aby wyrazić solidarność ONZ w dalszym działaniu mającym na celu udzielenia pomocy ludziom w dotkniętych rejonach i likwidacji skutków klęski żywiołowej. Trong bóng tối của những bi kịch to lớn này, thông điệp của Đức Phật về hòa bình, từ bi, hỷ xả và tình yêu dành cho tất cả chúng sinh tạo nên một tiếng vang mạnh mẽ. Thông điệp này kêu gọi chúng ta mở rộng trái tim và vòng tay mình giúp đỡ cho đồng loại, đặc biệt là những người đang thiếu thốn, còn trong hoàn cảnh khó khăn. Cũng tại thời điểm này, căng thẳng đang gia tăng tại nhiều nơi ở châu Á và các nơi khác. Nhưng giáo lý vượt thời gian của Đức Phật có thể giúp hướng dẫn các chính phủ và cộng đồng quốc tế. Những giáo lý cao quý này có thể truyền cảm hứng cho những nỗ lực của chúng ta trong việc giải quyết những thách thức lớn hơn mà thế giới của chúng ta đang phải đối mặt. Xung đột, bất bình đẳng, đến biến đổi khí hậu. Ở mỗi thách thức này, chúng ta phải vượt lên trên những cả lợi ích cá nhân hẹp hòi để suy nghĩ và hành động như những thành viên của một cộng đồng toàn cầu. W cieniu tej wielkiej tragedii przesłanie Buddy o pokoju, współczuciu i miłości do wszystkich istot rozprzestrzenia się wielkim dźwiękiem. Komunikat Buddy wzywa nas do otwarcia szeroko naszych ramion i serc, aby pomóc bliźnim, zwłaszcza tym, którzy są w potrzebie, tym, którzy znajdują się w ciężkich sytuacjach. W tym okresie napięcia rosną w wielu miejscach w Azji i na świecie, lecz ponadczasowa nauka Buddy może pomóc rządom wielu krajów i społeczności międzynarodowej. Wartościowe nauczanie Buddy mogłoby inspirować do wysiłków, wyzwań i przyczynić się do rozwiązania wielu konfliktów i problemów globalnych, nierówności czy zmian klimatu. Aby sprostać wyzwaniom, musimy wznieść się nad
ponad egoistycznych interesów i myśleć i działać jako członkowie zjednoczonej globalnej społeczności. Vào ngày đại lễ năm nay, chúng ta hãy cam kết hợp tác cùng nhau vì lợi ích chung và vì sự tiến bộ của toàn thể nhân loại. Tôi xin cảm ơn quý vị đã cam kết cho những lý tưởng này và kính chúc quý vị một đại lễ Phật đản an lạc và đáng nhớ. Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon. W tym wielkim dniu bądźmy solidarni i przyrzekajmy, że dla dobra i pomyślności całej ludzkości będziemy razem współpracować i budować lepszy świat. Chciałbym podziękować Wam za to przyrzeczenie do realizowania tej pięknej idei. Wspólnie będziemy się modlić o pokój i dobroć na całym świecie. Życzę niezapomnianej tegorocznej uroczystości Wesak w Waszej świątyni w Polsce, w Warszawie. Dziękuję bardzo. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe thông điệp của Tổng thư ký Ban Ki-moon. Xin cảm ơn.